Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh đúc mặn miền Tây nha, một món bánh quen thuộc, đơn giản mà mình thấy cái cách pha bột này nó mềm mềm dẻo dẻo, kết hợp với độ béo ngậy từ nước cốt dừa nữa. Chan thêm nước mắm chua ngọt ăn là khỏi chê luôn. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon này luôn ha. Phần bột là mình có 300g bột gạo ha. Mình chọn cái loại hạt, các bạn dùng loại mịn cũng được. Bên đây là 200g bột năng nè, hay còn gọi là bột mì tinh á. Chút muối nữa cho bánh nó đậm đà. 1,2 lít nước cốt dừa ha, nước cốt đặc béo thì bánh của mình nó sẽ ngon. Rồi bây giờ pha bột, cho hết 300g bột gạo vào thau, 200g bột năng, thêm muối vô luôn. Nước cốt dừa này là mình dùng tỷ lệ là 1:2, gồm là 500ml nước cốt dừa ép và 700ml nước lọc. Rồi bây giờ thêm vào đây thêm 300ml nước lọc nữa, là tổng cộng mình có chất lỏng 1,5 lít ha. Thì tỷ lệ mình dùng là 1 bột và 3 nước các bạn có thể nhân lên. Mình ăn ít hay là ăn nhiều thì có thể giảm hoặc là tăng cái số lượng lên. Cái này là ra rất là nhiều luôn các bạn. Khuấy đều rồi cho nó tan hoàn toàn luôn. Cái phần bột này thì phải để cho nó nghỉ, bột bánh của mình nó mới mịn ngon được nha, ít nhất cũng khoảng 15 phút á. Phần nhân thì mình có đây 300g thịt nạc vai heo ha. Các bạn dùng nạc nào cũng được, thịt nạc vai thì nó sẽ ngon, nạc dăm nó mềm và nó có mỡ nó béo. Một củ cà rốt mình gọt sạch phần vỏ rồi. Nửa cái củ sắn thôi, tại vì củ sắn này cũng hơi lớn nè. Nấm có nấm mèo và nấm đông cô luôn, hai loại mình ngâm nước cho nó nở mềm sẵn để dễ sắc. Hành lá và tép nữa. Một củ hành tây trắng, các bạn sẽ sắc ra, mình sắc hạt lựu nhỏ nhỏ cho nó đều. Hành tây, còn không thì các bạn dùng hành tím và tỏi băm nha. Sắc hạt lựu vậy nên mình xào cùng phần nhân nó ăn nó ngọt và nó thơm, nó dậy mùi lên Sắc cái phần thịt luôn. Nếu mà không dùng thịt nạc này sắc ra thì các bạn xay cũng được nữa. Sắc thì cho vào nhân nó có cái phần thịt ăn nó ngon hơn xay. Củ sắn cũng vậy luôn, mình cũng sắc hạt lựu cho nó đều. Nhưng bánh mặn của miền Tây không thể thiếu chính là củ sắn các bạn, hay còn gọi là củ đậu Còn cà rốt thì có thì cho, còn không có thì thôi tại vì mình cho vô cho nó ngọt và màu sắc nó hấp dẫn. Nấm thì nấm mèo cũng được nữa, nhưng mà có thêm nấm hương thì nó giòn và nó thơm. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết với Shopee thì mời các bạn bấm vào phần mô tả video chọn sản phẩm mua ủng hộ mình ha. Mình băm chút xíu để cho nó nhỏ nhuyễn hơn chút. Rồi cho hành tây vào chảo để xào. Hành tây này mình dùng một củ cúc lớn nè, sắc ra nhóc luôn Rồi cho tiếp thịt vô ha. Xào săn với lửa lớn để cho phần thịt của mình nó không có ra nước, nó sẽ tơi rời hơn. Cho tiếp 2 loại củ vô, cà rốt, củ sắn cũng xào. Khi mà cho củ vô rồi các bạn để lửa trung bình hay mình xào từ từ để cho phần củ này nó chín nè. Rồi cho nấm vô tiếp tục luôn, chứ để lửa lớn quá thì nó khét. Cái phần nhân thì xào cho nó hơi chín một chút. Thêm vào đây muỗng cà phê muối, muỗng cà phê hạt nêm, muỗng canh đường, 1 muỗng canh dầu hào. Rồi xóc đều lên. Mình thích ăn giòn giòn thì xào một chút thôi. Cuối cùng là một ít tôm khô mình đã ngâm nở sẵn nè. Cái phần này thì tùy ý Cho hành lá sắc nhỏ vô sau cùng nữa. Xóc đều cho nó dậy mùi thơm. Rồi thêm vào trong đây một ít tiêu xay. Vậy là phần nhân đã hoàn thành rồi đó các bạn. Phần nhân mình xào với lửa dừa cũng chín kỹ. Mình dùng cái khuôn 22 quét sơn lớp dầu nha, để cho bánh vô nó không có bị dính khuôn. Rồi cho vào trong cái sửng hấp. Các bạn hấp cho nó nóng khuôn lên. Khuấy đều thau bột mà nãy giờ mình để cho nó nghỉ đó.
Các bạn khuấy lên để cho nó đừng có bị lắng ở dưới đáy thau. Mình sẽ lấy hết các loại bột luôn, chứ không khuấy lên nó bị lắng. Nước trong nồi cũng sôi rồi, bây giờ mình sẽ hấp bánh nha. Bánh đúc làm bằng khuôn thì các bạn phải hấp lớp nó mới ngon và nó chín đều, bột nó không có lắng. Khuôn này thì mình sẽ chia ra làm 3 lớp. Lớp đầu tiên mình sẽ hấp 7 phút với lửa lớn. Cứ 7 phút là các bạn kiểm tra nha, mình thấy cái lớp bột nó đặc lại vậy là được nè. Rồi cái mình cho tiếp cái lớp bột kế lên. Chia làm 3 là mình thấy nó vừa ăn á. Chứ các bạn đừng có làm mỏng quá thì nó cũng hơi lâu. Tại vì bánh mặn mà, đâu phải bánh da lợn đâu mà mình làm mỏng. Rồi cũng hấp 7 phút với lửa lớn luôn. Và đây là cái lớp cuối cùng, mình sẽ hấp 15 phút cho bánh nó chín kỹ nha, ở lửa trung bình. Đủ thời gian là bánh nó chín là mình tắt bếp luôn. Cái tăm á, mình xăm vào giữa thấy nó không còn bột ướt nữa là nó chín. Lấy khuôn bánh ra rồi cái mình chờ cho nó nguội hoàn toàn thì mình lấy ra khỏi khuôn nó mới dễ nha. Chứ các bạn còn nóng mà mình lấy ra là khó lắm. Nó sẽ dính cái khuôn dữ lắm mà bánh nó cũng không ngon nữa, nó ra nó bị mềm đó. Mình sẽ úp nó ra. Quá trời cái khuôn bánh luôn các bạn. Khuôn 22 ra bánh đầy khuôn luôn. Ngon quá ha. Phần bột này ra là tương đương khoảng 2 kg bánh đó. Gồm có bột và chất lỏng thì mình làm ra được 2 kg bánh. Cho nhân lên trên. Bánh mặn miền Tây á là không thể thiếu chính là nước cốt dừa. Độ béo của nước cốt dừa kết hợp với nhân, nó ngọt ngọt thơm thơm á. Tôm khô á là mình làm theo kiểu bây giờ thôi, chứ hồi xưa là làm bằng con ruốc á các bạn, con tép sấy á. Rồi á, ăn bánh mặn á thì phải có thêm là giò trái quẩy sắc nhỏ nhỏ để lên, ăn kèm với nước mắm, thêm một ít rau thơm nữa, ngon dữ lắm luôn. Bây giờ á, thì mình biến tấu chút xíu, phần nhân có thêm tôm khô và cà rốt, rồi có thêm nấm nữa thì ăn nó càng lạ miệng hơn. Hồi xưa thì nó không có nấm đâu các bạn, phần nhân chủ yếu là thịt, rồi củ sắn, hành lá và thêm tép sấy thôi à. Khi ăn á, thì mình cho nhân lên cho nó nhiều nhiều, ăn cho nó đã ha. Chan nước mắm lên. Nước mắm á, các bạn làm vừa ăn nha, mặn mặn ngọt ngọt, đừng có quá mặn thì ăn nó không ngon đâu, tại vì mình chan nhiều quá, cho nó ướt đẫm cái miếng bánh luôn, ăn nó thấm nó mới hấp dẫn. Mình làm 3 lớp nè, lớp chính giữa thì nó hơi dày hơn hai cái lớp hai bên. Bánh mặn miền Tây, một món ăn đơn giản mà dễ ăn, thấy ai cũng sẽ thích, vừa có độ béo, ăn đầy đủ dinh dưỡng luôn, rau củ nè, rồi tinh bột nè. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Nếu chưa đăng ký kênh thì bấm đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.